tưởng đâu rụng rớt xuống. Cái nhánh này còn trên cây. Tưởng đâu rụng. Đẹp quá. Còn cái này là lan. Lên rô nắng. Này là lên rô nắng. Còn cái này hãy bắt cái này nha. Đĩa lan hay gì các bạn ơi. Đó, đĩa lan. Isala cây lan trồng ký sinh vô cây salad. Đây là ngô su trồng ký sinh vô cây salad. Bây giờ niệm Phật rồi. Bye.